Vâng, xin chào các bạn. Nhóm nghiên cứu DTD ô tô Việt Nam hôm nay xin giới thiệu tiếp với anh em những cái tính năng mới và những cái phát triển mới trong phiên bản Motoscan Tab 3.5 mà chúng tôi đã hứa là dần dần sẽ giới thiệu những cái video cho các bạn. Và hôm nay thì chúng tôi xin giới thiệu với các bạn là một cái video về phần nâng cấp trong phần test các cái ECM của các xe máy. Thì anh em đã từng biết là đây là một công cụ mà trước đây chúng tôi chỉ có một cái hộp thiết bị như này thôi, và đây là một cái bộ thiết bị mà test cho các cái dòng ECM của ACG. Thế còn đây là những cái phần cáp mà cho các dòng ECU nhỏ của Kenhin, tức là chưa có ACG để ACG đó. Và đợt này thì chúng tôi có bổ sung thêm cho anh em 3 cái cáp nữa. Đó là cái cáp thứ nhất là cái cáp mà sử dụng cho cái loại mà ECU khe cắm. Đây là loại ECU khe cắm. Ví dụ như cái Winner chẳng hạn, đây là một loại ECU mà thiết kế dạng là socket, tức là dạng khe cắm, thì chúng tôi đã hỗ trợ cho anh em cái jack khe cắm rồi. Và một cái loại thứ hai nữa là cái loại khe cắm này thì có thể cho nhiều loại, và cứ cái ECU khe cắm là cắm được hết. Và cái loại thứ hai nữa là loại sử dụng cho Vario Click và Ebelet, và đây là cái loại này là cũng là một cái jack cắm 39 chân. Loại cáp thứ hai là cáp do Lead, AB Vision rồi Scopy của nước ngoài đấy, thường hay sử dụng, thì cũng là loại jack của cái ECU thế hệ mới. Anh em nhìn thấy cái jack này nó khác là nó có 39 chân chứ không phải cái 33 chân như cái đời xe trước đây. Và với loại jack này thì với cái dòng xe mới thì chúng ta phải sử dụng cái jack này thì test được, và chúng tôi đã lập trình và đã hỗ trợ cho cái dòng xe đó. Ví dụ đây là hai loại của ECU thế hệ mới và của AB. Đấy, anh em nhìn thấy có Lead và bên này của AB. Cái má của nó đây ạ. Đó. K2T K2Z. Và trong phần cứng thì chúng tôi cũng có lập trình thêm để phù hợp với các cái loại xe thế hệ mới. Và nếu như vậy mà anh em đã mua cái bộ thiết bị gói này rồi thì anh em muốn làm xe đời mới hơn thì em có thể là mua thêm 3 cái cáp này, thì phần mềm chúng tôi cũng đã hỗ trợ anh em trong cái chức năng này. Bây giờ thì chúng tôi sẽ khởi động phần mềm để chúng tôi demo cho anh em xem thử. Cái sự khác biệt ở đây trong phiên bản 3.5 đó là số lượng mà ECU có thể test được. Anh em biết là V3.5 xin chào anh Trần Phú S8. Anh em biết là ngoài những loại ECU nhỏ Kenhin này thì đã test được khá đầy đủ gần hết rồi, cả Honda cả Yamaha. Còn đợt này thì là hỗ trợ thêm cái loại 39 chân và loại khe cắm, và chúng tôi cũng đã sẵn sàng có cáp và có jack cho loại 39 chân rồi. Bây giờ xin mời kỹ thuật hỗ trợ tôi vào phần chuẩn đoán nâng cao. Vâng, anh em sẽ vào phần ECU. ECU là một cái tên gọi chung cho tất cả các khối điều khiển điện tử, và trong ECU thì có ECM, ACU, SCU, LED Light đấy, và dashboard, tức là cái bảng đồng hồ đấy. Thì đây đều là các ECU cả, thì chúng tôi gọi chung là cái tên ECU. Và tiếp theo nữa thì chúng ta sẽ vào cái phần ECM, tức là cái phần ECU điều khiển động cơ. Và bây giờ chúng ta sẽ chọn vào thử một cái dòng xe, chúng ta thấy là một thế giới các ECU test rất nhiều. Anh làm chậm nữa, chậm từ trên xuống nữa, trên xuống lại đi ạ. Anh nhìn thấy đầu tiên là các loại ECU thế hệ này, thì em nhìn thấy chưa? Kể cả ECU của dòng liền 4 ga cũng như của SHI ngày xưa đấy, rồi ECU Kenhin đời nhỏ, ECU Generation đời mới, ECU loại khe cắm, đầy đủ tất cả các loại. Anh em nhìn thấy chưa? Đó, rất nhiều loại mà chúng tôi đã hỗ trợ trong phiên bản này. Nếu như anh em chọn như này thì mệt lắm, và thông thường thì trong cái phiên bản đời mới này anh em nhìn thấy là rất nhiều. Anh em có kéo một loạt nữa cũng còn rất nhiều ở dưới. Và thì chúng tôi đã hỗ trợ theo việc là tìm nhanh theo ký tự đầu. Đó, ví dụ anh em tìm một con xe nào ở đây, chẳng hạn như là K2Z chẳng hạn, K2ZA, anh em chọn ở đây.
và anh chọn đây. Đấy, vì nó rất nhiều. Đấy, K2Z trả lời 3 ký tự thì nó sẽ lọc ra cho anh em đây là chính là cái con K2ZA và anh em sẽ cần sử dụng. Và bây giờ chúng ta thử đi ạ. Yêu cầu kết nối Motoscan với ECU, sử dụng các test ECU PN, VC2123. Chú ý, các cho chức năng này là một lựa chọn thêm, không bao gồm trong gói phụ kiện tiêu chuẩn. Và ở đây chúng ta Vui nhớ lòng nhé. liên hệ điện thoại 0913555416 hoặc các đại lý để mua thêm nếu bạn cần sử dụng. Ở đây thì anh em có thể liên hệ với công ty hoặc liên hệ với các đại lý để mua cáp này, vì tất cả các đại lý của chúng tôi và mua tại công ty thì giá nó giống nhau thôi, và cái chế độ bảo hành rồi các cái chế độ hỗ trợ kỹ thuật là tương tự như nhau, cho nên là anh em có thể lựa chọn ở cả công ty cũng như đại lý cũng đều được cả. Và một cái điểm khác biệt nữa là đây anh em nhìn này, tôi đã biết không hiển thị lại hướng dẫn này, có nghĩa nhiều anh em có nói là cái này biết rồi thì thôi không hiển thị lại trong thời gian, thì em sẽ kích vào cái điểm kích ở đây thì lúc đó nó sẽ có dấu tích ở đây và nó sẽ lần sau nó sẽ không hiển thị lại nữa. Nhưng mà nếu như anh em mà muốn hiển thị lại thì anh lại vào cái phần setup bên trong này. Đấy, cái phần setup bên trong này, cái phần có dấu sao đây để chúng ta cho nó hiển thị mặc định trở lại ban đầu. Đấy. Và bây giờ chúng ta tiếp tục nhé. Và đây là cái bộ cáp của anh em. Thì cái phần cáp chính thì nó vẫn là cái cáp giống như trước đây, có phần điện tử ở bên trong để hỗ trợ cho việc test này, và chúng tôi cũng làm cái này là rất cầu kỳ và tinh xảo. Còn các cái cáp mà phụ trợ thì chúng ta chỉ cần mua thêm 3 cáp phụ thôi, còn cái cáp chính thì không cần, em chú ý đấy. Và chúng tôi sẽ cắt dây ra để lấy một bộ ra để thử test cho anh em. Có nghĩa là khi nào anh em đã mua cái gói này rồi thì anh em chỉ mua thêm 3 cáp này là xong. Và bây giờ chúng ta sẽ cắm nối giống như hình. Yêu cầu cắm và nối cáp kiểm tra với ECM đúng theo sơ đồ hướng dẫn phía trên. Và bây giờ anh kỹ thuật sẽ cắm demo cho anh em nhìn. Ở đây là rắc cắm 39 chân, 39 pin đấy, anh em nhớ 39 chân. Những lần đầu tiên cái cáp nó rất mới cho nên nó có thể nó hơi chặt một chút. Và anh em nhìn trên hình dây đỏ có 3 dây vàng, và cái rắc cắm thì cắm sạch rồi, anh em vừa nghe thì cắm sạch rồi. Còn đây là dây đỏ và 3 dây vàng, anh em cắm tức thôi. Đó, 3 cái dây vàng. Cũng xin nhắc lại 3 dây vàng này anh em cắm thế nào cũng được nhé. 3 dây vàng này thì không có quy định là dây vàng nào phải vào chân nào, thì anh em cắm thoải mái. Còn dây đỏ thì anh em cắm đúng vị trí phía trên. Và nếu anh em cắm như vậy là chúng ta đã hoàn thành cái việc cắm nối. Và cuối cùng thì chúng ta sẽ cắm với cái phần điện tử ở trên cái rắc chính. Đây nó là giống như là một cái ECU con để làm các cái nhiệm vụ trung gian để báo cáo cho bộ tổng chỉ huy, đó là chính là cái cục lớn, đó là cái cục chưa kết nối với bộ điện tử Motoscan, vui lòng cấp nguồn điện. Và chúng ta có thể hai lựa chọn, một là chúng ta cắm nguồn ở rắc này, hoặc là chúng ta cắm nguồn ở đây cũng được anh em nhé. Và bây giờ thì anh em nhìn lại tổng thể này, Motoscan Tab là bộ tổng chỉ huy này, đây là cấp tỉnh, cấp phường này, là bộ vi xử lý ở cấp thấp hơn, còn đây là bộ vi xử lý ở cấp cao hơn, và đây là đối tượng cần kiểm tra. Và khi thông tin truyền từ ECU lên cấp phường, cấp huyện thì bây giờ lên cấp trung ương, cách thức là chúng ta hiểu như vậy. Còn đây là bộ não để điều khiển. Rồi anh em sẽ tiếp tục. Yêu cầu cấp nguồn cho Motoscan, sử dụng các nguồn PN, MTB08 Power. Đây, chúng tôi có thể cắm ở đây cũng được, hoặc là cắm ở đây cũng được, có hai lựa chọn cho anh em. Và trong tình huống này thì tôi cũng khuyến cáo là anh em nếu mà không biết chính xác là lỗi ở phần nào ấy, thì nó chỉ mất thêm thời gian một chút thôi, thực ra nó không đáng là bao nhiêu, vài giây thôi, thì anh em nên chọn cái cuối cùng. Chúng tôi cũng khuyến cáo anh em là chọn cuối cùng, là lỗi không xác định trường hợp nào thì chọn cuối cùng để cho nó quét phủ hết tất cả các tình huống lỗi của các hệ thống bên trong, và chúng ta chọn. Trạng thái Motoscan đang kiểm tra ECM. Và anh em thấy nhá, đây là một cái ECU mà đã có Smart Key, và nhiều người thì cũng nghĩ rằng là như thế này thì làm sao mà biết là nó làm cái gì bên trong.
Thì cái này chúng tôi đã làm thiết kế tinh xảo, là nó ngầm bên trong rồi. Tất cả cái việc điều khiển hay cái việc hiển thị hay việc lấy thông tin là nó ở bên trong. Lấy thông tin qua truyền thông nào, qua OBD hay là qua hệ thống gì thì chúng tôi đã làm ngầm định bên trong. Đấy là những bí quyết của nhà sản xuất. Còn người dùng thì anh em thấy có rất đơn giản không ạ? Đây là một cách thức mà phức tạp ở bên trong, như bên ngoài đối với người dùng ấy, thì là rất đơn giản. Anh em chỉ cần cắm vào thôi. Còn các thiết bị mà không có thực hiện theo công nghệ này thì chúng ta phải cắm rất nhiều chân, sau đó thì chúng ta cũng không có tự động đánh giá đưa ra kết luận cuối cùng. Còn đây chúng ta chỉ ngồi có thể nhâm nhi điếu thuốc, nhâm nhi một ly cà phê và chúng ta sẽ chờ kết quả, và kết quả này là test là rất là tin cậy chứ không phải là chúng ta test thủ công, mà đây là máy test. Máy test thì là test rất nhiều thứ bên trong, kể cả phần cứng, kể cả phần mềm, kể cả phần truyền thông, kể cả phần OBD, kể cả những cái hệ thống bảo vệ, hệ thống an toàn, rồi hệ thống tối ưu, hệ thống mà công suất, rồi hệ thống điện tín hiệu đầu vào là chúng tôi đều test hết. Đặc biệt chúng tôi test cả được cả phần mềm nhé, chứ không phải chúng ta chỉ có test mấy cái phần cứng với cái đầu ra mà để nhưng em làm là mấy cái led nháy nháy thì thực ra là nó chưa hết được tất cả mọi thứ. Vì anh em test như vậy thì chỉ được khoảng 10% thôi, còn lại là nó rất nhiều cái hệ thống bên trong. Thì chúng ta nhìn những cái led nháy như vậy thì chúng ta không thể kết luận là cái ECU này còn sống hay đã chết, còn đạt yêu cầu hay không đạt yêu cầu. Đây là những cái cấu trúc mà chúng tôi cũng đã phải nghiên cứu rất là lâu thì mới có được một cái hệ thống test đầy đủ mà chuyên nghiệp như này. Thông thường thì anh em thợ ngày nay thì cũng sử dụng cái thiết bị này rất nhiều, đặc biệt là ở Việt Nam cũng như ở Thái Lan và ở Philippines, và sắp tới thì Campuchia cũng là một cái thị trường mà sử dụng cái bộ test của chúng tôi là khá là nhiều. Và ở đây chúng ta thấy là được 91-92% rồi. Anh em nhớ ấy, là kể cả ECU mà có smart key hay không có smart key thì chúng ta vẫn làm thao tác đối với người dùng là rất bình thường. Hỏi đáp, Vâng. xe bạn có đang bị tình trạng khi ấn nút khởi động, vô lăng từ chỉ nhích nhẹ, sau đó dừng hoặc giật nhẹ. Một Vâng, vài trường hợp lần này lấy tay thì xoay vô lăng là từ không. và đồng thời ấn nút khởi động thì có thể để được đúng không? Vâng, trường hợp này là tôi không thấy cái ECM này có cái hiện tượng là đề giật như cái phần mô tả đây, thì tôi chọn là không. Vâng, thì ra thấy đây là nó báo 2 lỗi đối với cái ECM loại 39 chân này, có 2 lỗi. Lỗi thứ nhất, và cái lỗi này là lỗi do DTD Auto tạo ra nhé, chứ không phải lỗi do hãng Honda. Anh em chú ý, đây là lỗi của các linh kiện mà bên trong mainboard ấy, là do bên DTD Auto tạo ra. Anh em chú ý điều này, và đây chúng tôi chọn thử để biết thông tin chi tiết. Mã lỗi AB2227. Nội dung mô tả chi tiết. ECM đã bị can thiệp bằng các thiết bị không chính thống làm thay đổi mật khẩu truy cập và mã ID, không còn nguyên bản của nhà sản xuất. Cần nạp cứu hộ lại phần mềm gốc của ECM. Gợi ý sửa chữa. Vâng, đây là cái phần mà nạp chương trình và ECM vào chip chủ thì đã bị một số các cái bản mác cũng như là các phần mềm mà không chính thống của hãng Honda đã nạp vào, và hệ thống Motorscan Tab cũng đã phát hiện được cái chuyện này và đề nghị là cứu hộ lại, và chúng tôi cũng đã hỗ trợ cứu hộ lại những cái ECU trong phiên bản 3.5. Và sắp tới thì chúng tôi cũng sẽ hỗ trợ nhiều các dịch vụ đi kèm nó nữa. Đây cũng là một trong những số hình ảnh để trợ giúp cho anh em để biết là cái lỗi đó nằm ở đâu. Đây là một trong những cái vị trí mà phần mềm nó nằm ở trong chip chủ. Đấy là một ví dụ. Và ví dụ thứ hai nữa là chúng tôi sẽ sử dụng với loại ECM khe cắm. Thì đây là một cái cáp khe cắm như tôi giới thiệu. Và hiện nay thì anh em mà đã tầm nói vui đã bị nghiện cái thiết bị kiểm tra này thì chúng tôi kiểm tra thì là rất là tiện lợi, cho anh em cũng không phải cắm từng dây rời, anh em có thể cắm cái phần ECU vào. Và tất cả những cái ECU không phải riêng Winner nhé, cái ECU nào mà có cùng chân cùng khe cắm này thì chúng ta đều có thể cắm được, và chúng ta ấn vào. Ok. Và bây giờ thì chúng ta sẽ sử dụng với cái loại rắc khe cắm, và tiếp theo thì chúng ta cũng quay lại màn hình chính. Vâng, quay màn hình chính, chọn chuẩn đoán nâng cao, chọn ECU, chọn ECM Engine,
chọn Honda và chúng ta chọn cái loại xe của Winner. Đây là em chọn. Yêu cầu kết nối Motoscan với ECU, sử dụng các test ECU PN, WIN 1920. Chú ý, các cho chức năng này là một lựa chọn thêm, không bao gồm trong gói phụ kiện tiêu chuẩn. Vui lòng liên hệ điện thoại Anh xem đấy là đây chính là cái hình ảnh mà trên màn hình có đấy. Hoặc các đại lý để mua thêm nếu bạn cần sử dụng. Vâng, ECU là rất nhỏ và đút vào cái cắm này. Thế là đấy cũng là một cái cách mà nhà sản xuất tối ưu kinh phí, tối ưu chi phí. Yêu cầu cắm và nối các kiểm tra với ECM đúng theo sơ đồ hướng dẫn phía trên. Đối với cái loại ECU nhỏ này, mà loại khe cắm này thì chúng ta lại không cần cái cấp huyện, cấp phường trung gian nữa. Và anh em cắm đúng thế này thôi, anh em nhìn lại nhé. Đây, cắm đúng thế này. Và không cần cái phần kết nối trung gian này nữa. Vì đây nó thuộc là hệ ECU, không phải là ECU ACG. Nhưng mà cũng có Smart Key anh em nhé. Đó, bây giờ thì chúng ta có thể kích tiếp để test. Yêu cầu cấp nguồn cho Motoscan, sử dụng các nguồn PN, MTB. Chúng ta có thể cắm ở đây cũng được. Vâng, và cắm ở cái đầu rắc này cũng được, không sao cả. Chúng thiết kế mới bây giờ là cắm ở đâu cũng được. Trạng thái Motoscan đang kiểm tra ECM. Vâng, chúng ta cũng nhâm nhi ly cà phê chờ đến 100% thì nó sẽ test tất cả phần cứng, phần mềm, test cả những phần giao thức, phần OBD, phần truyền thông, phần mã lỗi, rồi phần nguồn, phần tối ưu nhiên liệu, tối ưu góc đánh lửa. Và mã lỗi AB2209A. Nội dung mô tả chi tiết. Đứt mạch đệm công suất trung gian bằng transistor điều khiển kim phun nhiên liệu bên trong ECM. Gợi ý sửa chữa, thay thế linh kiện tương đương từ một ECU khác hoặc linh kiện tương đương trên thị trường. Vâng, ở đây thì là chúng tôi dùng cái hình ảnh dùng chung. Thì trong tình huống này thì nó chỉ báo là chung là đứt cái transistor mà điều khiển kim phun. Duy nhất cái bộ này thì chúng tôi chưa cập nhật cái hình ảnh cho đúng cái bộ thiết bị này, thì trong tới cập nhật. Thế còn các cái phần ECU nhỏ hầu hết là giống đúng cả vị trí và đúng cả linh kiện luôn. Riêng cái ECU này thì chúng tôi demo cho anh em thấy, và chúng tôi đang cập nhật tiếp tục hình ảnh của cái ruột bên trong để cho nó hoàn thiện cái phần hình ảnh. Và ở đây là lỗi cái con transistor điều khiển kim phun. Vậy thì ở đây là một trong những cái ví dụ. Và trường hợp này thì chúng ta cũng có thể là chọn vào cái phần AI ở đây để cho nó bổ sung thêm thông tin, cũng là một cái gợi ý để anh em có thể xem. Thường là anh em quên, còn nếu anh em biết cái transistor này rồi thì anh em cũng có thể mà sử dụng cái cáp này để test các loại ECU, loại khe cắm. Đây là một cái phát triển mới trong phiên bản 3.5. Vậy thì vừa rồi anh em đã xem một số cái phần nâng cấp của gói test ECM mà chúng tôi đã demo cho anh em. Chúng ta thấy là nhiều anh em có hỏi là Motoscan tab sao mà nhiều cáp thế, cũng là rất nhiều cáp. Thế nhưng mà chúng ta cũng phải đơn giản dễ hiểu đây này, máy mà càng nhiều cáp tức là máy càng nhiều chức năng, và có nhiều chức năng thì mới có nhiều cáp, chứ cái máy có một vài cái cáp thôi thì làm sao mà làm được chức năng cao cấp như thế này được. Đây cũng là một chức năng bản quyền, chức năng cao cấp mà TT Auto đã tốn rất nhiều thời gian, công sức để mà test, và hiện nay thì cũng là một sản phẩm mà tiên phong trên thị trường. Tiên phong không chỉ là về giải pháp công nghệ mà tiên phong còn về nhiều cái lĩnh vực khác, mà bây giờ thì chúng tôi cũng xem giới thiệu với anh em là cái sự tiên phong ở điểm nào thì anh em có nhìn vào đây. Vâng, đây là cái phần mà chúng tôi tổng hợp cho anh em nhìn thấy để chúng ta test được một cái ECM-ACG. Thì ở trên thị trường thì người ta thường làm là cái bộ mô phỏng tín hiệu đầu vào, thế xong người ta dùng mấy cái led người ta kiểm tra mấy cái đầu ra. Thì như vậy thì nó chỉ là bộ mô phỏng tín hiệu thôi. Và cái bộ mà Motoscan tab của chúng tôi thì nó thực sự nó gọi là bộ test, vì ngoài cái việc mà bình thường ra là mô phỏng ấy, thì nó còn tự động phân tích tín hiệu, tự động kiểm tra và đưa ra kết quả, cũng là một cách tự động chứ không phải chờ con người để mà đưa kết quả. Bởi vì những cái bảng led mà chúng ta dùng chớp đấy thì chúng ta nhìn chớp đấy, nhưng mà ai là người quyết định là lỗi ở đâu thì vẫn là phải là con người. Còn đây là chúng tôi là làm tự động hoàn toàn, mọi thứ đều tự động. Đấy là cái yếu tố thứ nhất. Và cái test thì là test toàn diện chứ không phải chỉ có test mấy cái tín hiệu đầu ra
như là anh em thường tự chế ở trên thị trường người ta hay cung cấp ấy. Thì đây chúng tôi test cả phần cứng này, anh em nhìn này, test toàn diện luôn, test phần mềm này, test phần truyền thông này, test phần bảo mật này, test phần an toàn này. Ví dụ như là quá nhiệt hay là quá nóng ấy thì nó cũng sẽ ngắt này. Test phần tối ưu vận hành về fuel stream này, tức là tỷ lệ hòa khí này, rồi góc đánh lửa này, test về chuẩn đoán OBD này. Thì tất cả cái việc test này chúng tôi đã phải làm rất cầu kỳ thì mới có thể test được một cái việc test đầy đủ và test toàn diện như thế này. Cái sự khác biệt nữa ở trong cái bộ thiết bị này là bên trong thì rất phức tạp, chế tạo rất cầu kỳ, lập trình về mặt thuật toán rất là cầu kỳ, nhưng người dùng bên ngoài thì rất đơn giản. Chúng ta chỉ cái việc cắm cáp vào, nhấn một cái nút và chờ uống cà phê nhận kết quả. Đấy là sự khác biệt. Còn anh em nhìn thấy các thiết bị trên thị trường thì mỗi lần mà test một cái ECM nào thì tra cứu sơ đồ, cắm dây rồi làm rất đủ mọi thứ, nhưng mà cái kết quả cuối cùng ấy, thì lại không đạt được cái yêu cầu là test toàn diện, mà chỉ là test mấy cái đầu ra, mấy cái led nháy thôi. Mà anh em biết ấy, thì một cái led mà nó nháy thì cũng chưa đảm bảo được là nó tốt hay không. Tôi đơn giản như là một cái kim phun này cả. Ví dụ như là cái thời gian phun nó là 3 mili giây thì đèn led nó cũng nháy, 2 mili giây nó cũng nháy, 6, 10 mili giây thì nó cũng nháy. Vậy thì cái việc nháy cái led đấy nó không đảm bảo cả về trục thời gian, tức là về cái real time, cái thời gian thực, và kể cả về mặt biên độ của cái xung điều khiển đấy thì chúng ta cũng không thể đánh giá được. Vì cái led nó có sáng nhiều có sáng ít thì mắt thường, mắt con người chúng ta không nhận biết được. Và nếu nó có nháy quá nhanh mà hơn 25 lần trên giây đấy, 24 hình trên giây đấy, thì là chúng ta cũng không thể phát hiện được nữa. Vậy thì đây là một cái giải pháp mà chúng tôi cũng phải đầu tư, kể cả về tiền bạc cũng như là về công nghệ, rồi đội ngũ chuyên gia để mà thực hiện được những cái chức năng cầu kỳ như thế này. Và cái sự khác biệt ở đây mà chúng tôi cũng muốn chia sẻ với anh em nữa, đó là một cái sự khác biệt là cái công cụ mô phỏng tín hiệu thì là chỉ có tạo tín hiệu này, và con người phải tự quan sát và tự đưa ra kết luận. Còn cái sự khác biệt đây là cái phần MotoCanTap của chúng tôi ấy là tạo ra tín hiệu mô phỏng nhưng mà lại tự động phân tích, tự động kiểm tra và tự động đưa ra kết quả. Đấy là cái sự khác biệt. Và nó còn tự động gợi ý sửa chữa luôn cho anh em. Chỉ có điều là anh em có muốn sửa hay không. Bây giờ thì cái ECM này nó cũng không phải là mắc tiền nữa, cho nên là hầu như mọi người chỉ cần biết là có lỗi hay không thì thay mới, vậy thôi. Và cái sự khác biệt ở đây nữa là kể cả các cái ECM có Smart Key hay là không có một Smart Key thì cái hành động của anh em để test thì nó chẳng khác gì nhau cả. Nhưng mà cái kết cấu trúc bên trong của chúng tôi làm thì nó khác biệt hoàn toàn. Để làm test được hai cái loại có Smart Key và không Smart Key này mà làm được như vừa rồi anh em nhìn đấy thì nó là một cái điều vô cùng khó. Và trên thị trường thì hầu hết là cái loại mà không có Smart Key mà anh em muốn test được thì anh em phải off Smart Key đi, xong lại phải khởi động lại rất nhiều thứ, và như vậy thì nó đã mất phần mềm gốc của ECM rồi. Còn cách làm của chúng tôi là không có mất phần mềm gốc và chúng tôi vẫn có thể test bình thường. Đây cũng là một cái giải pháp công nghệ mà DT Auto đã phải cố gắng để vượt qua những cái rào cản về công nghệ truyền thông, công nghệ Smart Key. Và anh em biết thì trên thị trường bây giờ thì xe có Smart Key thì rất là nhiều hơn những xe không Smart Key rất nhiều, cho nên đây cũng là một cái lợi thế mà khi anh em sử dụng cái bộ công cụ này. Cuối cùng thì chúng ta thấy là MotoCanTap thực sự là một bộ thiết bị test chứ không phải thiết bị mô phỏng nữa, mà nó là test thực sự, phân tích thực sự và đưa ra kết quả rất rõ ràng, gợi ý sửa chữa từng chi tiết, từng cấu trúc, rồi từng con linh kiện phần cứng ở bên trong ECM. Nếu anh em mà có muốn mổ xẻ ở bên trong ra em sửa chữa thì cũng là một cái gợi ý rất là tiện lợi. Vâng, xin cảm ơn anh em đã dành thời gian để theo dõi cái video clip, chúng tôi cũng khá là dài rồi, và xin cảm ơn anh em rất nhiều. Chúng tôi sẽ làm nhiều cái video clip tiếp tới nữa, và cũng mong anh em là chia sẻ và ủng hộ, động viên cho đội ngũ nghiên cứu chế tạo của DT Auto để làm ra nhiều sản phẩm công nghệ cao để phục vụ cho việc làm nghề sửa chữa của anh em ngày một tốt hơn, có thu nhập cao hơn. Xin cảm ơn.